Xin chào các bạn, đây là Nancy. Ngày hôm nay Nancy đứng ở ngay chỗ shopping center, ngay chỗ mua sắm nha, của người Tây ở bên đây. Thì đó là ngày hôm nay đó là Nancy ghé vô để đi mua sắm và nhân tiện để chia sẻ về cái cuộc sống ở bên đây ha, cuộc sống ở bên Mỹ này ha. Ngay lúc này đó là Nancy có một cái đề tài nói về là kỳ thị. Thì nói chung đó là các bạn nghĩ sao? Ở đây đó là có nguyên một cái dạng cái dãy chỗ đậu xe này đó là ngay chỗ shopping mua sắm nha, ngay chỗ khu mua sắm. Thì các bạn nghĩ sao? Nguyên một cái dàn này đó là cái từ đây cho tới cái góc cuối bên kia là cuối đường luôn á. Từ đây tới cái góc cuối đường luôn đó là toàn là họ nói là chỗ này đó là để cho đậu cho xe Lexus, là có nghĩa là cái hiệu xe Lexus đó, các bạn cũng biết. Thì các bạn nghĩ sao? Vậy là đây có nghĩa là kỳ thị đó, kỳ thị hay là những người chạy xe Lexus thì có quyền được thoải mái? Thì có gì ha, mình ngồi mình bàn về cái chuyện này ha. Ở bên Mỹ này á, nói chung là bây giờ đó là cái chuyện kỳ thị cũng có nhiều người nhắc tới, và Nancy ngày hôm nay muốn chia sẻ về cái chuyện này ha. Xin chào các bạn, đây là Nancy. Ngày hôm nay Nancy muốn chia sẻ về đề tài kỳ thị ha. Rồi để Nancy chia sẻ một ít câu chuyện về kỳ thị ở bên Mỹ này, và các bạn xem sao, nếu có gì góp ý ha. Đó, các bạn cũng thấy là ở ngay chỗ cái khu shopping center này nè, chỗ mua sắm này nè, là có cái chiếc xe Lexus đậu ở đây ha. Là có nghĩa là người ta đang quảng cáo cái hãng công ty Lexus này đang quảng cáo cái chiếc xe này ở đây. Thì như các bạn cũng biết á, và nguyên một cái dãy chỗ đậu xe ở ngoài chỗ đậu xe đó là của Lexus. Và nói là nếu mà bạn chạy xe Lexus bạn có thể đậu ngay chỗ đó thì được ưu tiên ha. Thì các bạn nghĩ là như vậy đó là được ưu tiên, ưu đãi hay là kỳ thị? Các bạn nghĩ sao nha? Ở bên đây á, là kỳ thị ha, nói về kỳ thị ha, là các bạn cũng biết á, là ở những người mà ở bên New York, có nghĩa là phải ở ngay cái tiểu bang New York, mà dọn về Florida đó là đa số đó là những người ở bên New York á, thì họ có tiền ha. Rồi trong mấy năm nay á, là ở trên đó lạnh rồi, với lại cái kinh tế cũng không có được thoải mái giống như lúc trước đó. Thì họ đa số là những người ở hướng lạnh, ở vùng lạnh, người ta dọn về Florida rất là nhiều. Cho nên họ nói chung là những người mà ở Florida này lâu rồi đó, thì họ thấy là mấy người mà ở trên hướng lạnh, mà ở trên mấy tiểu bang lạnh mà dọn về Florida đó, thì vì mấy người đó có tiền cho nên dọn xuống đây, làm cho giá nhà lên giá, làm cho giá nhà bong bóng. Và cái nữa đó là ở trên hướng lạnh đó thì người ta dọn về nhiều quá, thì đường cộ sẽ bị kẹt xe. Rồi nói chung là bây giờ đó là có hai cái chiều hướng khác nhau. Một người á, thì nói là mấy người dọn ở trên hướng lạnh tới đây á, làm cho cái thành phố nó gọi giống như là Việt Nam là Tây hóa đó, có nghĩa là lúc trước á, thì ở đây rất là an nhàn, không có nhiều xe, cộ, kẹt xe, rồi nhà rẻ, giá rẻ, và mọi thứ nó đều rất là nhẹ nhàng, và không có bị nền kinh tế không có được mạnh giống như là lúc trước. Nhưng mà giá nhà ở Florida này vẫn càng ngày càng lên chứ không có thấy xuống nhiều. Bao nhiêu người nói là giá nhà sẽ xuống, nhưng mà ở Florida này thấy càng ngày càng lên chứ không có xuống nhiều. Cái nữa đó là ngoài giá nhà đó là lên cao ha, rồi người dân thì đông đúc, rồi kẹt xe đủ thứ chỗ, rồi dĩ nhiên là càng ngày càng đông, thì cái tệ nạn xã hội thì càng ngày càng nhiều. Tệ nạn xã hội giống như là trộm cắp, rồi chung là ở cái tiểu bang Florida này đó, là ngày xưa đó là nói chung là cũng có rất là nhiều người ở phía Bắc á, là phía lạnh đó, ở New York chẳng hạn, hay là ở mấy cái chỗ mà lạnh á, và người ta có tiền nha, thì người ta mua nhà ở Florida này. Và lúc đó đó là nhiều người mà còn đi làm á, thì người ta mua nhà ở đây để giống như là đi xuống dưới đây ở mùa đông, rồi ở mấy tháng mùa đông rồi về lại New York để làm.
và những người mà đa số đó là người về hưu, thì về hưu là đa số người ta có tiền, tại vì phong cảnh ở Florida này thời tiết nó nhẹ nhàng và nó ấm áp, rồi người ta có thể chơi giống như chơi những golf, rồi có rất là nhiều cái trò chơi và những cái thú vui để cho những người già người ta thư giãn. Nhưng mà họ trong mấy năm gần đây á, thì họ rất là nhiều người ở trên mấy cái tiểu bang lạnh dọn về đây luôn, vừa làm và vừa sống ở đây luôn, cho nên họ càng ngày càng tấp nập. Thì nói chung là đối với Nancy thì tấp nập thì tốt, mà làm cho cái thành phố và cái tiểu bang này càng ngày càng lớn mạnh hơn và càng ngày càng nhộn nhịp hơn. Thì ở tiểu bang Florida là cái tiểu bang mà có rất là nhiều du khách, nói chung là có lợi nhiều thứ lắm. Nhà cửa thì giá cũng mấy năm nay thì lên giá rất là nhiều, nhưng mà cái giá nhà cũng vẫn còn phải chăng thôi, chứ không có đến nỗi là thí dụ cái căn nhà ở New York á, thì mua chung cư ở ngay thành phố thì chỉ mua chung cư thôi, mà cái nhà với một phòng ngủ đi ở bên New York á, là ít nhất là cũng phải nửa triệu rồi. Lấy cái nửa triệu đó mà đi xuống dưới đây là có thể mua một cái biệt thự. Mấy năm về trước là có thể mua cái biệt thự rất là sang trọng, nhưng mà còn mấy năm trở lại đây á, thì cái giá nhà nó lên cao, thì nửa triệu thì mua được cái căn nhà cũng ngon lành. Nhà mới thì được 4-5 phòng ngủ vậy đó, 3-4 phòng tắm, nói chung là cũng được thoải mái và cái chỗ cũng ngon lành. Nhưng mà so với mấy năm trước thì không có được cái căn nhà mà bây giờ nửa triệu á, là mấy năm trước chỉ có nửa giá thôi. Nói chung là bây giờ đó thì đắt đỏ hơn, không có giống như ngày xưa. Còn cái nữa đó là đa số Kỳ Thị, nói chung là Kỳ Thị là những người ở đây lâu rồi đó, bây giờ đó là tại vì đông người dọn tới quá, cho nên người ta nói là mấy người dọn về đây á, phá cái môi trường sống. Cái thứ nhất là làm ô nhiễm hơn, rồi bây giờ nước dùng ở Florida đó là tại vì đang mùa hạn hán đó, cho nên ít đi và sợ là sẽ không có đủ nước để cung cấp. Nói chung là có nhiều cái người ta kỳ thị lắm. Người Tây, kỳ thị với người Tây thì nói về cái kỳ thị nên suy nghĩ là những người đó là quá là ích kỷ đi, thì họ chỉ có lo sống cho mình thôi, chứ không có suy nghĩ cho người khác. Thì nói chung là Nancy thấy là cái câu chuyện kỳ thị thì ở đâu cũng có. Ở bên đây thì kỳ thị là những người mà Nancy thấy là càng ích kỷ, không có mở mang kiến thức thì bắt đầu là càng ích kỷ và càng kỳ thị. Thì giống như người Việt của mình thôi, Nancy thấy là người Á Đông của mình kỳ thị rất là nhiều. Cái thứ nhất là kỳ thị là giàu nghèo rồi các kỳ thị về quần áo ăn mặc ra sao, rồi các kỳ thị về cái đạo đức ra sao, rồi về cái kỳ thị về nhìn sang trọng thế nào, hoặc là cái con người như thế nào đó. Mình chỉ có nhìn bề ngoài thôi là mình đánh giá là cái người đó không được rồi. Các bạn cũng biết đó, nhiều khi những người nghèo người ta giả bộ mặc đồ xòe xoàng mà đi vô trong mua xe chẳng hạn, hay vô trong mua những cái mà sang trọng là vô trong đó là mấy cô phục vụ là nhìn từ trên xuống dưới. Nancy cũng bị như vậy đó, là giống như là Nancy rất là đi du lịch rất là xòe xoàng, không có ăn mặc sang trọng gì hết, tại vì đi mình muốn thoải mái mà, cho nên không có mặc ăn sang trọng. Nhưng mà nhiều khi mà vô tiệm vàng hay là vô tiệm kim cương chẳng hạn đó, là người ta nhìn mình coi xem mình có đủ tiền để trả không đó, rồi bắt đầu hay là vô mua coi xe cũng vậy, coi xem mình có khả năng để chi trả không mà dám vô trong chỗ này mà quần áo mặc không có sang trọng giống như là những. Cho nên nói chung là người Á Đông của mình là Nancy thấy là kỳ thị nhiều hơn là người Tây đó. Cái là nhất là khi mà người ta vô, người ta không cần biết làm sao mà mình ăn mặc không có sang trọng là thấy là người ta cũng không tiếp đãi rồi. Giống như là Nancy về Vũng Tàu chẳng hạn, là chính Nancy là bị kỳ thị nè. Giống như là Nancy mặc quần áo rất là bình thường, đi vô trong ăn uống, mà lúc mà vô trong cái nhà hàng hải sản đó là người ta nhìn từ trên xuống dưới coi mình có đủ tiền để chi trả không. Rồi cái Nancy cũng làm thinh luôn. Nancy vô trọng order rất là nhiều món hải sản, người ta sợ là Nancy không có tiền trả. Nên sao cái Nancy rút tiền một cọc 100 đồng ra, nói là bây giờ cái tiền này đủ chưa, tôi muốn bao hết một nhà hàng này cũng được, đừng có nói là chỉ có mua mấy món thôi.
Nói trên thực tế là Nancy không phải là khoe khoang, nhưng mà nói là kỳ thị á, là Nancy thấy là người Á Đông của mình ở bên Á Đông, không những là người Việt của mình mà người Trung Hoa đó, người Tàu á, là cũng rất là kỳ thị. Đi vô trong những cái du lịch hay là cái gì người ta cũng rất là kỳ thị với người Á Đông của mình nha. Người Tây thì không nói gì, nhưng mà người Á Đông với người Á Đông của mình á, là người ta rất là kỳ thị. Vô trong chỗ làm đẹp cũng vậy, hay là những cái chỗ nào mà vô trong những cái chỗ mà họ đắt tiền á, là người Á Đông của mình á, là nhìn từ trên xuống dưới. Đó là cái kỳ thị của người Á Đông của mình. Còn bên Mỹ này kỳ thị là chỉ có những người nào ích kỷ á, người ta không có mở mang kiến thức nhiều thì người ta kỳ thị, giống như là tại người ta ganh ghét á, người ta mới kỳ thị thôi. Giống như là nói là ở trên những cái vùng Bắc xuống có tiền rồi làm cho giá nhà cửa rồi mọi thứ nó đều đắt đỏ hơn, cho nên người ta rất là ghét cái đó. Và những người đó thì giống như là vì người ta ghen tức quá đó, mà người ta thấy là không có được thoải mái, cho nên người ta kỳ thị gì thôi. Chứ còn nói chung là bên đây là có luật lệ là không được kỳ thị. Về cái kỳ thị á, không những là ở trong trường học, trong công sở, nhưng mà tại vì những cái kỳ thị đó ở bên đây là có luật, cho nên họ không có dám ra mặt trước mặt của mình đâu. Nếu mà lên trên mạng xã hội hay gì đó thì người ta kỳ thị thì người ta viết và dùng những cái tên giả hoặc là cái nick giả đó. Như các bạn biết là những người mà Mỹ bên đây người ta kỳ thị là người ta không có dám ra mặt đâu. Nếu mà ở ngay trước mặt của mình là người ta không dám ra mặt. Giống như là mình đi vô trong siêu thị hay là vô trong bất cứ chỗ nào đó, tuy là người ta có kỳ thị chăng nữa cũng không có dám ra mặt mà kỳ thị đâu. Mà ở Việt Nam là kỳ thị ra mặt luôn. Còn cái nữa là ở bên Mỹ này đa số là trên mạng xã hội thì người ta kỳ thị nhiều nha. Người ta viết ra những cái bình luận không có được tốt thì mình biết là những cái người đó người ta không dám dùng cái tên thiệt đâu, ta dùng cái tên giả mạo để viết lên những cái mà người ta ấm ức trong lòng. Nhưng mà đa số là những người đó là những người không có thành công. Theo như Nancy nghĩ như vậy, những người mà không có học thức nhiều, không có mở mang kiến thức nhiều, và bắt đầu cái là người ta có một cái chuyện gì xảy ra đối với họ đó, cho nên người ta rất là thù ghét. Không những là người thù ghét người Áo Đông mà thù ghét chính người dân của họ. Thì nói chung là trên mạng xã hội thì cũng có bình luận hai chiều. Một là bình luận tích cực, nói là người dân phải thương người dân. Nếu mà ở trong Mỹ mà còn không thương nhau thì nghĩ thử coi làm sao mà có thể thương những người mà tị nạn. Nói chung là những người mà không có giấy tờ thôi, chứ còn người có giấy tờ đó thì cũng không có đến nỗi người ta không dám ra mặt kỳ thị đâu. Còn về ở trường học thì dĩ nhiên là ở đâu cũng có cái kỳ thị của nó, nhưng mà nói chung là kỳ thị tương đối là về những người mà ích kỷ thì người ta kỳ thị ra mặt nhiều. Chứ còn về cuộc sống hàng ngày đó là mình có thể mình kiện những người nào mà kỳ thị chính mình, cho nên người ta cũng rất là sợ về cái đó. Tuy là có tự do lời nói, ngôn luận, nhưng mà dù sao chăng nữa cũng có luật để bảo vệ về những cái kỳ thị đó, cho nên người ta cũng rất là sợ bị kiện về những cái luật lệ đó. Bên Mỹ này Việt Nam với Việt Nam cũng kỳ thị với nhau rất là nhiều. Nên chị nghĩ là tại vì cái lòng ghen tức, cho nên đa số là mình thấy là đa số hàng ngày là người Việt với người Việt mình là kỳ thị nhiều hơn là người Tây người ta kỳ thị mình nha. Đó, làm ở tiệm nail chẳng hạn, hay là những cái tiệm là vô trong đâu có thương nhau đâu, mà tối ngày là Nancy thấy là ganh tức rồi ghen ghét vì giành khách. Rồi nói chung là người Á Đông của mình là kỳ thị nhiều hơn là người Tây kỳ thị mình nha. Đó là cái ý kiến của Nancy thôi. Nhưng mà Nancy cũng thấy là như vậy. Sau đây là thí dụ của những cái bình luận tích cực cũng có và tiêu cực cũng có về cái sự mà kỳ thị ở bên nước Mỹ này. Thì đó, các bạn cũng thấy đó, dọn từ chỗ này, từ tiểu bang này tới tiểu bang khác, người ta cũng kỳ thị với nhau. Nhưng mà kỳ thị là ở trên mạng xã hội thôi, chứ ở bên ngoài thì không dám kỳ thị nha. Vì ở bên Mỹ này nếu mà kỳ thị ra mặt thì có thể bị kiện hoặc là bị phiền phức, cho nên người ta không có dám ra mặt nhiều, chỉ có bình luận ở trên mạng xã hội thì nhiều. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Nếu thấy hay thì hãy đăng ký kênh của Nancy nhé, và cho Nancy một like. Xin cảm ơn nhiều và xin hẹn gặp lại. Bye bye.